Mọi người có thấy cái bọc này quen không? Có nói nên được cái gì không? Dun dun. Is this your memory? Lần này sẽ không nghĩ một cái gì hết. Không nghĩ một cái gì trong đầu hết. Xem là card ai? Card của ai? Dùng tay để bóp nhá. Trong trường hợp nó hỏng, dùng thử chiếc kéo xéo sắc. Big Hit lại ra album, BTS lại sắp comeback. 4 vơ, lại 4 vơ chúng mày. Tao chết mất. Mà mỗi khi comeback là thể nào nó lại bắt đầu vào mấy trang, bắt đầu nhượng đồ. Đứa thích đồ fan sai như tao lại vào mua. Khổ không? Sao bọc kín thế mà vẫn hơi móc một tí này. Caray đây. Caray đây. Hình như là J-Hope đúng không? Này tao nói thật chứ thể chứ đùa. Mẹ, tay con đen lắm đâu nhở. Da vẫn kiểu vẫn trắng. À không, thực ra không phải trắng lắm mà. Đùa chứ. J-Hope thì không phải là kỳ thị card của J-Hope hay là card của Jimin, card của Suga gì đấy. Mà lại sao ta vẫn chưa một lần nào bước được vào BS vậy chúng mày. Trời đất ơi. Trời đất ơi. Trêu ba. Chúng mày nghĩ tao có nên đu full vào album không? Hay tôi mua luôn trước cả 3 bộ full đi nhỉ? Biết đường mà còn trúng BS.